Chào tất cả các bạn, các con sinh lớp 4 nha, các con sinh lớp 4 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học bài 42. Tìm hai số biết khi biết tổng và hiệu của hai số đó. Như vậy ta biết tìm hai số khi biết tổng và hiệu của hai số đó. Cả hai chị em có 15 viên bi. Phần của em nhiều hơn của chị 3 viên bi. Mỗi người được mấy viên bi? Tách thành hai phần. Lấy dần từng viên bi từ phần này đưa sang phần kia đến lúc hai phần hơn kém nhau 3 viên bi là được. Nếu hai chị em có hàng trăm viên bi thì làm cách nào? Ta sang bài toán. Tổng của hai số là 15. Hiệu của hai số đó là 3. Tìm hai số đó. Cách 1. Số lớn, số bé. Số lớn hơn số bé là 3. Và số lớn cộng số bé là bằng 15. Nếu bớt 3 ở số lớn sẽ bằng số nào? Tổng của hai số bằng bao nhiêu? Bài giải. Số bé là 15 trừ 3 rồi chia cho 2. Vậy nó bằng 6. Số lớn sẽ là lấy số bé cộng cho 3. Số bé cộng 3 như vậy là bằng 9. Đáp số lớn là 9 và số bé là 6. Muốn tìm hai số khi biết tổng và hiệu của hai số đó, ta có thể làm như sau. Số bé là bằng tổng trừ hiệu rồi chia cho 2. Số lớn là bằng số bé cộng cho hiệu. Cách thứ hai. Số lớn, số bé. Số lớn hơn số bé 3. Tổng của số lớn và số bé là 15. Nếu thêm 3 vào số bé sẽ bằng số nào? Nếu thêm 3 vào số bé thì số bé sẽ bằng số lớn. Tổng của hai số sẽ bằng bao nhiêu? Bài giải. Số lớn là chưa biết, số bé là chưa biết. Đáp số lớn là chưa biết, số bé chưa biết. Muốn tìm hai số khi biết tổng và hiệu của hai số đó, ta có thể làm như sau. Số lớn là bằng tổng cộng hiệu rồi chia cho 2. Số bé sẽ bằng số lớn trừ đi hiệu. Như vậy số bé là bằng tổng trừ hiệu chia 2. Số lớn sẽ bằng tổng cộng hiệu chia 2. Ta qua bài số 1. Tìm hai số khi biết tổng và hiệu của hai số đó theo mẫu. Tổng, hiệu, số bé, số lớn. Tổng là 42, hiệu là 12. Như vậy ta lấy 42, ta trừ đi 12 là bằng 30. 30 chia 2 được 15. 15 ta đem ta cộng cho 12 thì ra 27. Như vậy số bé ta sẽ lấy 135 trừ đi 15 là 120. 120 chia 2 là bằng 60. 60 cộng cho 15 là bằng 75. 2700 trừ đi 700 là bằng 2000. 2000 chia 2 là bằng 1000. 1000 cộng cho 700 là bằng số lớn là bằng 1700. Tổng là 9, hiệu cũng bằng 9. Như vậy số bé sẽ là bằng 0 và số lớn là bằng 9. Ta qua bài số 2.
Lớp 4A có 35 bạn, số bạn gái nhiều hơn số bạn trai là 1. Hỏi lớp 4A có bao nhiêu bạn trai, có bao nhiêu bạn gái? Như vậy số bạn gái nhiều hơn số bạn trai là 1, thì số bạn trai sẽ là, ta lấy tổng trừ hiệu chia cho 2. Số bạn trai là 35 trừ đi 1 chia cho 2. 35 trừ 1 bằng 34. 34 chia 2 bằng 17. 17 bạn. Số bạn gái là số bạn gái nhiều hơn, số bạn gái nhiều hơn số bạn trai là 1, cho nên ta lấy 17 ta cộng cho 1 bằng 18 bạn. Rồi thông qua bài số phần thực hành. Thực hành 1. Tổ 1 và tổ 2 thu hoạch tất cả là 65 kg rau. Số rau thu hoạch của tổ 1 nhiều hơn tổ 2 là 7 kg. Hỏi mỗi tổ thu hoạch được bao nhiêu kg rau? Như vậy ta thấy tổng là 65 và hiệu là bằng 7. Mà tổ 1 thu hoạch nhiều hơn tổ 2, cho nên tổ 1 thu hoạch được số kg rau là số kg rau là lấy 65 cộng cho 7 để chia cho 2. 65 cộng 7 là bằng 72. 72 chia 2 là bằng 36 kg. Tổ 2 thu hoạch tổ 2 thu hoạch được số kg rau là, ta lấy 36 trừ đi 7 bằng 29 kg. Vậy đáp số tổ 1 là 36 kg và tổ 2 là 29 kg. Ta sang bài số 2. Khối lớp 4 và khối lớp 5 thu gom được tất cả là 2.000 vỏ hộp để tái chế. Khối lớp 4 thu gom được ít hơn. Khối lớp 5 là 200 vỏ hộp. Hỏi mỗi khối lớp thu gom được bao nhiêu vỏ hộp? Khối lớp 4 thu gom ít hơn, như vậy khối lớp 5 là thu gom nhiều hơn. Như vậy mình lấy tổng cộng hiệu
chia cho 2. Tổng là 2.000 và hiệu là 200. Vậy ta làm như sau. Khối lớp 5 thu gom được số vỏ hộp là 2.000 cộng 200 chia cho 2 là bằng 1.100 vỏ hộp. Khối lớp 4 thu gom được số vỏ hộp là ta lấy 1.100 trừ đi 200 bằng 900 vỏ hộp. Đáp số. Một ngàn một trăm vỏ hộp và 900 vỏ hộp. Từ qua bài số 3. Một khu vườn hình chữ nhật có chu vi là 172 m, chiều dài hơn chiều rộng 22 m. Tính chiều dài và chiều rộng của khu vườn đó. Như vậy ta có nửa chu vi khu vườn là 172 chia 2 là bằng 86 m. Chiều dài của khu vườn là lấy 86 cộng cho 22 chia cho 2 bằng 54 m. Chiều rộng của khu vườn là ta lấy 54 ta trừ 22 bằng 32 m. Đáp số. Năm mươi 54 m và 32 m. Và câu tiếp theo. Em giúp bạn tính tuổi của ông. Ông ơi, năm ông bao nhiêu tuổi hả? Năm bố cháu chào đời ông 27 tuổi. Bây giờ tuổi của ông và tuổi của bố cháu cộng lại là 117 tuổi. Như vậy ta có tổng là 117 và hiệu là 27. Như vậy tuổi của ông hiện nay là
117 cộng 27 chia cho 2. 117 cộng 27 là 144. 144 chia 2 là 72 tuổi. Đáp số 72 tuổi. Và các con học sinh lớp 4 thân mến, bài học của chúng ta đến đây là hết. Xin chào và xin chào tạm biệt và hẹn clip sau nha. Bye bye.